đầu này đầu gốc đấy gì á. Anh biết à, hôm nay nó bảo không ăn. Không chào gọi gì đó. Cái này sẽ đâu ghi vào đấy. Tí nó bảo xé xong rồi vứt xong máy anh 1-2 khối để cho nó vãn đi, không rồi nó sợ nó xé. Ô, lấy phát muốn mình chứ ấy. Đây rồi. Đấy, thế rồi. Ra đi. Bác 4 rưỡi trở đi.
Đấy anh được nghe có bao giờ thế nhá, nó sức khỏe đấy, kiểu đấy phải nấu lâu đấy, đóng phát được ngay, đóng thì lại sợ nó chảy nước rồi, thèm nó thèm Đây là nó như ngoé. Thế thì dưới nước thèm có nghe không? Nhìn thấy viết đóng nó phun nước ra, nước bọt nó ực ra. Ai uống đi, rượu thì không uống rồi. Mà anh bố là con tầm 8 19 nó co nhỏ phát đầu tiên đấy, co vào nó kêu ui nước bọt mẹ thì thôi á, mai mất làm.
có em nhưng đâu qua chứ Nam thì Việt Nam. Ôi, làm gì đi giống kia. Chạy gần thế này. Được. Anh nên nhớ rằng là em làm nó cái này được chưa được chút đoan rồi Ê, chạy ra ngoài tí đi. Nữa anh cho anh nữa. Ôi, chuột.
đâu nhỉ? Đâu, anh bắt được đây. Nhá. Thế. Của mắt này cắt. Đây đi ông nói. Thôi. Cân keo này, cẩn thận. Gọi là cân tay. Bây giờ